xin trân trọng kính chào quý khán giả thân thương của Food and Fun TV. Thưa quý vị, được phát hình trên hai băng tần 14.4 và 57.17 tại miền Nam California, cũng như tại Houston, Texas trên băng tần 27.3, và tất cả quý khán giả thân thương của Food and Fun TV trên toàn cầu mọi lúc mọi nơi có thể theo dõi chương trình của chúng tôi qua app Việt TV 24 channel 111. Và ngay bây giờ thưa quý vị là chương trình Người dân muốn biết, và hôm nay Trung Nguyễn rất hân hạnh chào đón thị trưởng của thành phố Stanton, đó là ông David Shover, một lần nữa trở lại với chương trình. Welcome back, Mr. David. How are you? Thanks, Nicholas. You know, being on the Fun Food TV show, I really enjoyed my first trip, so I had to come back. Right, thank you, Mr. David. Yeah. And I've got a lot of great news for you about what's going on around the county and California. Certainly, would you like to say hello to our viewers? Yes, hi, I'm Dave Shover, the mayor of Stanton. I'm so happy to be back before the viewers of this wonderful television station. And I hope that some of the information that I give you today can make your lives a little better and a little safer. Và kính thưa quý vị, thị trưởng David Shover rất vui mừng đến với chương trình Người dân muốn biết của hệ thống đài truyền hình Food and Fun TV để gửi đến cho quý vị những cái thông tin hữu ích cho cư dân, cũng như là cho cư dân của thành phố Stanton, cũng như là cho tất cả mọi người tại quận Cam của chúng ta. Và ông tin rằng và với những cái thông tin mới đây ông sắp sửa trình bày thì sẽ mang đến những cái niềm vui nho nhỏ đến cho mọi người. Thank you so much, David, for being here. And then, what's new? What's up with the city of Stanton for the last week? Well, there's a lot of things that may not happen right in our town, but there's a lot of things that are going to be affecting the people of Orange County in the future. One of those is the wildfires. And I think it's very important that they have an understanding of what they can do to be safe. Right. Wildfire, I mean, within Southern California, we've seen about the weather. It's very hot, very dry, and this is like actually very easy to catch fire. So I know that not only city of Stanton, but in California in general, what are the precautions that has been taken up against the wildfire that may happen? Well, one of the things we're doing is we're going along with the California Fish and Game Department and also CAL FIRE, and we're not allowing things like campfires or outdoor barbecuing related to open pits where you just throw wood in and you start it, especially in areas where there's dry tinder in the mountain areas that surround us in the valleys. You know, we have a lot of open, dry area. As you get out to Riverside, it's a little worse. But right now, we're just trying to do some common sense things. Right. Và kính thưa quý vị, một trong những cái chủ đề mà hôm nay mà thị trưởng David Shover muốn gửi đến cho tất cả quý vị khán thính giả thân thương, không những tại Stanton mà tất cả các quận Cam của chúng ta, đó là cái chủ đề về wildfire. Thưa quý vị, khi chúng ta nói về wildfire tức là những cái đám cháy bùng phát lên, thưa quý vị, nhất là trong những cái thời tiết nóng bực thì có thể xảy ra. Và thành phố Stanton cũng như là trong quận Cam nói chung, thưa quý vị, có những cái biện pháp để mà cấm những cái gọi là camping cũng như là những cái barbecue ở ngoài trời. Thông thường thì quý vị biết là khi chúng ta làm camping, làm barbecue ở ngoài trời thì nó có những cái khu vực rất là riêng biệt cho cắm trại hoặc là barbecue, và chúng ta sẽ không sử dụng như là củi, thưa quý vị, để mà làm lên những cái barbecue nữa, mà có những cái biện pháp rất khác để mà có thể phòng chống lại những cái đám cháy có thể xảy ra ngay trong quận Cam của chúng ta. So what are the new measure? I mean, instead of like burning woods and things like that, what are the new measure? And you know, one of the recommendations, if you live in an area where there's danger of wildfire, the Orange County Fire Authority, makes suggestions on clearing the area around your house. That's very important. Even if you're living in the urban area, you don't want to have these dry weeds. That's true. And I think that's very important. That's number one. And then I'll talk to you in a moment about some of the apparatus we have to fight fires now in Orange County. Và kính thưa quý vị, một trong những cái biện pháp đầu tiên đó là khi mà quý vị cắm trại hay làm những cái barbecue, không những tại tư gia nhà của quý vị hay là ngoài trời trong những cái khu vực mà được cho làm barbecue, thưa quý vị nên nhớ rằng là xung quanh ngay cái chỗ mà mình làm barbecue, quý vị, thì tất cả xung quanh đều không phải có những cái gọi là cỏ mà nó khô. Tại vì khi mà cỏ nó khô, thưa quý vị, nó nóng, nó khô thì nó dễ bị bốc cháy lắm, thưa quý vị. Go ahead, please. Yes, I'm chairman of the Orange County Fire Authority board. This is my 26th year on the board. I'm very honored to have that position. But some of the things we did is we worked with Southern California Edison, and we have two of the largest
water dropping helicopters in California. At this time, they're actually up in South Lake Tahoe fighting that monster fire up there. And we want to bring them home because as it gets hotter and drier, we may need them back here in Orange County. Just to be on standby. But right now we kind of go out as a first attack with these giant helicopters, and that's why we're helping up in South Lake Tahoe, because we don't want to lose that area. It's beautiful up there. Of course, và thưa quý vị, thị trưởng David Shover rất là vui mừng và rất là gọi là hãnh diện, là đã 26 năm qua ông ta cũng là người đại diện cho OC Fire, thưa quý vị, Wi-Fi ngay tại Orange County, thưa quý vị. Và hiện nay Orange County, thưa quý vị, có thiết bị 2 cái chiếc trực thăng để mà có thể gọi là thả nước, thưa quý vị, khi mà có những cái đám cháy mà lớn. Thì rất tiếc là 2 cái trực thăng này, thưa quý vị, hiện nay đã có mặt ngay tại South Lake Tahoe để mà hỗ trợ cho những cái đám cháy ở trên đó. Nhưng mà ông thiết nghĩ rằng là 2 cái trực thăng này nên luôn có mặt và standby, chuẩn bị nếu mà có những cái sự việc cố xảy ra, những cái đám cháy lớn xảy ra ngay tại Orange County, thưa quý vị. Yeah, my only parting thing is if you go out into a rural area, don't start a fire or deal with anything that's flammable. So that'll pretty much keep us. But then, I mean, saying that, David, I mean, that is common sense. But there are so many people without common sense. So how can we actually approach them and educate them? You know, one of the things we do is the Orange County Fire Authority has an education program. And they go out and visit schools or organizations, and they give them what we're talking about today. Everything from how to be drown-proof in your pool to how to prevent fires, how to keep your home safe with fire alarms. So there's a lot of things that we're very proactive with. So the OC firefighters actually have this program, and this is for all school, including from which grade to which grade? All education, all the way through. And we do a lot of doing it in the community. You know, if we go into a mobile home park. And so it's not so much that we stay in the wild, but we also go into the homes. We're urban, right. You got it. Thank you, David. Và kính thưa quý vị biết không là những cái đám cháy xảy ra đương nhiên vì cũng thời tiết, và nhưng mà cái quan trọng nhất là những cái sự bất cẩn của mình, thưa quý vị. Và đến những cái nơi mà quý vị thấy là không nên, nó luôn luôn có những cái bảng là chúng ta không nên gọi là đốt lửa vân vân, nhưng mà có rất nhiều người, thưa quý vị, người ta sơ ý, người ta làm ra những cái đám cháy nho nhỏ mà mang đến một cái thiệt hại rất là lớn. Và trong quận cam của chúng ta, thưa quý vị, OC Firefighters có những cái chương trình để mà huấn luyện cũng như là mang đến cái kiến thức cho tất cả các em học sinh. Và chương trình OC Firefighter đến với tất cả các trường, thưa quý vị, tất cả các lớp, để mà làm sao huấn luyện cho em biết cách giữ an toàn, không những để mà chúng ta có thể phòng cháy, cũng như là chúng ta cũng có thể không bị chết đuối, thưa quý vị. Quý vị đi ra ngoài khơi hoặc là tắm hồ bơi hoặc ra ngoài biển. Đó là cái chương trình rất là hay mà từ xưa đến nay OC Firefighters vẫn có cái chương trình này hỗ trợ cho các em trong lớp học, thưa quý vị. Right, and you know, that's a good segue into water, as you know, because of the hot temperatures we've had and not much snow or rain. There is a shortage of water here in Orange County, not Orange County, but in California. And so we're very lucky to have a program that is called the Groundwater Replenishment, which is GWRS, which is Groundwater Replenishment, where we actually take treated water and we bring it right here and make it available for everybody in Orange County to drink. Right. I think this is the problem where each year when there's very hot weather without like snow or without a very little rain, then not only in Orange County but I would say nationwide we'd have this kind of problem. But you're talking about the GW replenishment. Where does it come from? Where does the water come from? Actually, what it is the water is treated by the Orange County Sanitation District. And it's all of the wastewater that we get, whether it comes from the home or from a business. That water is treated by the Orange County Sand District. And then that water then is taken and put into a system called the GWRS. And at that point, Orange County Water District takes that water, they infuse it into the aquifer, which is the different layers of a water table, and it starts, and as it works its way up, it becomes purer, purer, purer,
and then they run that water through their own filtration system. Right. So we have a sort of a natural system and a mechanical or technological system that treats the water. Residents in Orange County are so lucky to have the OC sanitation who actually Treat it. treated the water that they're being used. So this is just only for the case where there's not enough water, not enough rainfall, not enough snow, right? Yeah, and actually it's been ongoing for years. Oh, right. We're just increasing it. It's going to get more and more. Right, We're actually putting in a new headwork so that we can expand the amount of water that we produce. Và thưa quý vị biết là vào mỗi năm, thưa quý vị, ngay tại California nói chung, với cái thời tiết nóng bực thì đương nhiên và cũng không có trời mưa cũng như là không có tuyết rơi nhiều thì đương nhiên là ngay tại California, thưa quý vị, sẽ rất trong cái tình trạng gọi là thiếu nước. Thì rất may là ngay quận Cam của chúng ta, thưa quý vị, đã có từ lâu năm nay đã tiến hành về một cái hệ thống qua cái hệ thống gọi là GWR, thưa quý vị. Đó là một cái hệ thống gọi là rửa sạch nước lại những cái nước mà chúng ta tiêu dùng hàng ngày, như là nước rửa chén vân vân, nước tắm vân vân. Thì Orange County Sanitation District, thưa quý vị, sử dụng lại những cái loại nước dơ bẩn đó để mà treat it, nghĩa là làm tẩy sạch đi và sau đó sẽ tận dụng lại để mà gửi đến cho cư dân của California, và bảo đảm với quý vị rằng là cái chất lượng của cái nước sau khi mà đã được tẩy sạch để mà retreat it với cái hệ thống của OC Sanitation District, thưa quý vị, thì rất là an toàn để mà cư dân có thể sử dụng. Và đó là một cái tin vui, thưa quý vị. Sau một vài thông tin thương mại ngắn của Phúc Nam TV, thị trưởng David Trover cùng với Trung Nguyễn sẽ trở lại để tiếp tục gửi đến cho quý vị những cái thông tin hữu ích ngay tại thành phố Stanton cũng như tại quận Cam của chúng ta. Cảm ơn quý vị. Quý vị không cần về Việt Nam để thưởng thức các món ngon như nem nướng, chạo tôm và nem móc đúng hương vị Khánh Hòa tại thành phố Nha Trang. Chỉ cần vào trang mạng nemxuyênbang.com để đặt mua ngay ngày hôm nay. Nem nướng, chạo tôm và nem móc của công ty Nemway đã được USDA chứng nhận là các sản phẩm có nguyên liệu thơm ngon, bổ dưỡng, tinh khiết nhất, mang lại giá trị sức khỏe và sự an toàn cho người dùng. Rất tiện dụng cho các tiệc mừng đoàn viên, sum họp gia đình và bạn bè. Nem xuyên bang nhận gói hàng đi khắp 50 tiểu bang Hoa Kỳ, nhanh chóng, an toàn, tiện lợi và thơm ngon là phương châm của chúng tôi. Sản phẩm nem nướng, chạo tôm, nem ốc, chiên, nướng và air fry đều được, nhanh, ngon và tiện lợi là nemxuyênbang.com 714 673 9667. Hoa Phát tặng quà Hoa Phát. Gửi tiền về Việt Nam trên 500 đồng tặng một hộp khẩu trang vải. Gửi quà về Việt Nam trên 50 pound tặng một hộp khẩu trang vải. Sữa tiểu đường Extend mua 3 lon tặng một hộp khẩu trang vải. Dầu nóng Aurora mua 1 lố tặng một hộp khẩu trang vải. Sâm Hoa Kỳ Caridi mua 1 hộp tặng 1 hộp khẩu trang vải. Nước mắm mua 1 chai lớn tặng 1 chai nhỏ. Mua 2 chai lớn tặng 1 chai nước mắm nhĩ. Happy Portugal mua 2 cây giò chả tặng 1 chai nước mắm nhĩ. Hoa Phát sự chọn lựa khéo léo 1-800-531-6363. Hệ thống nhà hàng hạt ngò cảm ơn sự thương yêu và ủng hộ của quý khách suốt thời gian qua. Nay đã có hạt ngò Bistro tọa lạc trên đường Westminster góc đường Taft, được đánh giá là một trong số các nhà hàng sang trọng bậc nhất tại Orange County với các món ăn độc đáo như Mì bò tỏi đuôi tôm hùm, sườn chu nước, tôm nướng hoàng hậu, gỏi khoai môn, gỏi cá salmon, rock and roll beef. Đặc biệt phở bò Wagyu đã làm nên danh tiếng của hệ thống nhà hàng hạt ngò. Có ca nhạc mỗi cuối tuần, có phòng VIP với sức chứa từ 25 đến 30 người, phục vụ karaoke và rượu bia hảo hạng. Đặt tiệc 714 462 6018 hoặc Thủy Vi 714 468 4444. Thiên Lộc Mall là nơi duy nhất giúp quý vị mua được tất cả các sản phẩm cao cấp của Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản, hàng tốt, giá rẻ. Đặc biệt khát sâm 6 tuổi dạng jelly giúp tăng sự đề kháng, chống cúm và chống lão hóa, làm trẻ hóa cơ thể, nuôi dưỡng, tái tạo tế bào. Thiên Lộc Mall có thủy yến thiên nhiên và yến xào Khánh Hòa, đã chân cất sẵn rất bổ dưỡng cho sức khỏe và tiện lợi sử dụng mọi lúc mọi nơi. Ngoài ra tại Thiên Lộc Mall có rất nhiều các dược thảo cao cấp, các loại supplement như nghệ ucon và đông trùng hạ thảo tốt nhất trên thị trường. Đến với Thiên Lộc Mall, quý vị sẽ tìm thấy tất cả các sản phẩm dinh dưỡng superfood 100% thiên nhiên như chaga dầu oregano, phấn hoa ông, camu berry là các sản phẩm dinh dưỡng giúp hệ thống miễn nhiễm tốt, phòng chống cúm Vũ Hán Covid-19. Tại Thiên Lộc Mall cũng có bán tất cả các sản phẩm như face shield, mặt nạ, nước rửa tay phòng ngừa Covid-19. Thiên Lộc Mall tọa lạc trên đường Brookhurst góc Chapman trong khu ngân hàng Citibank. Order xin gọi 714 636 8888 636 8888. Chúng tôi cảm ơn quý vị đã trở lại với chương trình Người dân muốn biết cùng với thị trưởng David Trover của thành phố Stanton, thưa quý vị. Để trở lại một tí xíu về cái vấn đề nước, thưa quý vị, thì quý vị biết là Trung Mỹ cũng đã trình bày với quý vị với cái hệ thống của OC Sanitation District
mỗi một ngày thưa quý vị là ngay cái nơi này OC Sanitation District produce, nghĩa là tạo ra 1.2 million gallon nước để mà cho cư dân của Orange County có thể sử dụng, và cái số lượng này sẽ tăng dần thưa quý vị. Đó là cái điểm đầu tiên. Và cái điểm thứ hai nữa, đương nhiên là khi chúng ta thiếu nước thì tất cả các cư dân, tất cả quý vị cũng nên mình phải có một cái ý thức, nghĩa là khi mình giặt đồ thưa quý vị, mình giặt đồ ít lại, mình giặt đồ một cái full load, nghĩa là cái máy cho nó đầy, chứ đừng có giặt mà nửa máy hoặc là 1/4 máy. Giặt nhiều lần thì nó sẽ tốn cái nước, cũng như là rửa xe, cũng như là rửa cái driveway của quý vị ở nhà. Thì đó là những cái điều có thể gọi là ý thức cá nhân mà thị trưởng David Shover cũng kêu gọi tất cả cư dân, không những tại Stanton mà tất cả tại quận Cam, nên có cái sự ý thức để mà hỗ trợ cùng với chính quyền địa phương để mà làm sao chúng ta có thể có được nước cho mọi người sử dụng. Thank you so much for about the Wi-Fi, about the water sanitation. What subject would you like to let people know? Let's talk about the pandemic. The pandemic. Well, the pandemic is ongoing, right? Yeah, in fact, not only is it ongoing, if we still had our colors, remember we were in yellow, red, And actually, teal, right? we're in purple. Purple, that is right. Which means we're in the most restrictive, even though we don't have that anymore. Right. And I think people need to be aware of that. Right. So I think the other important thing is they realize what they can do to prevent getting either one of the beta or the lambda, which is the new offstrain or the new strains that are coming out. Right. Let me just get back to you, David, about the tier. You're talking about several color tier, and actually those color tier is actually been decided depending on the number of people with COVID-19 and the number of people admitted in the ICU, and those numbers actually determine an area with a certain number of tier, right? Right. It's usually based on the number of people that on a daily basis that are infected, and then also the counts in the hospital. Right. And I think, and then of course, there's several other things that balance it depending on what area it's in. Right. There's a formula that's been established by the state of California and our local healthcare agency. Right. What are the colors already? The yellow tier, the purple tier? Yeah, well, red you're tier? getting yellow, Right. and then you go, next one up is red, and then the next one up from that is purple. Yeah. Right. Và cái thưa quý vị, thị trưởng David Shover cũng gửi đến cho quý vị nhớ là chúng ta vẫn đang còn trong cái tình trạng còn lại lây lan COVID-19. Rồi quý vị còn nhớ là tiểu bang California cũng như tất cả các tiểu bang trên toàn quốc thưa quý vị cũng chia ra 3 cái khu vực để mà chúng ta, khu vực màu vàng gọi là yellow tier, cũng như là red tier là màu đỏ, và cái purple tức là màu tím thưa quý vị. Mà khi quý vị vào trong trong cái khu vực gọi là purple tier tức là màu tím, thì đương nhiên là cái khu vực này thưa quý vị, mỗi một khu vực và mỗi một cái màu nó xác định rõ ràng là cái khu vực đó là cái số lượng người bị lây nhiễm tăng cao, cũng như là cái số lượng người bị nhập viện vì COVID-19 đã tăng cao. Thì what is your recommendation for people to actually be aware of which tier they're in, and what advice would you give to them? Well, the tier program is not on right now. Right. The government has not done it. Right. But my recommendation is exactly what I see so many people doing. Number one, and what I'm doing is I'm opening vaccination clinics in my city. Right. This is not only for the people that are first time, but also people, I think, after September 20th, Right. we may need to be getting booster shots. Right, after September 20th, right? Right. Yes, right. And But this is not like being official yet. This is what has been forced on the calendar, on the That's schedule. exactly. But the vaccination clinics are up and running right now. Right. And you get your choice now, which is nice. You can have Pfizer, you can have Johnson & Johnson or Moderna. So you have 3 that you can choose That's from. where you choose from. So you would advise people who have not been vaccinated or who have already been vaccinated, they still can come and actually get the 3rd vaccination, right? Yeah, the boosters will be determined by the health department, the CCD. Right. Usually they say that your shots last 8 months. Right. That was kind of where they set the goal. Right. So if you get into that category, you might want to check with your doctor or listen to what's going on with the county health department. Và thưa quý vị, vì cái sự lây lan của COVID-19 vẫn đang còn hoành hành, không những tại Hoa Kỳ mà trên khắp thế giới, thì quý vị có nhớ là hồi nãy Trung Mỹ có nói là vào lúc trước trong cái thời gian pandemic thì tất cả các quận hạt thưa quý vị đều được chia ra là yellow tier, red tier hoặc là purple tier. Thì hiện nay thưa quý vị, những cái mô hình nó không còn nữa, nhưng thị trưởng David Shover vẫn khuyến khích
nhất là ngay tại thành phố Stanton, quý vị, ông đã mở ra tất cả những cái clinic cũng như là những cái nơi mà có thể gọi là chích ngừa COVID-19 cho những người nào chưa được chích, cũng như là chích 1 mũi hoặc 2 mũi và có thể đến mũi thứ 3. Theo lệnh CDC, thưa quý vị, hiện nay thì nó vẫn còn là một cái lý thuyết là chúng ta cần phải cách xa nhau mỗi một cái chích thứ 2 cho đến thứ 3 phải là 8 tháng. Nhưng tại thành phố Stanton, ông ta đã chuẩn bị trước và hiện nay tất cả những clinic đã mở cửa rộng để mà có thể giúp đỡ cho các cư dân chưa được chích cũng như là muốn chích một cái booster, thưa quý vị. Nhưng mà theo thông tin về lý thuyết thì hiện nay chỉ là cái ngày bắt đầu từ ngày 24 tháng 9 trở đi thì quý vị mới được chích được cái booster vaccination cho cái COVID-19. Right, and you know, the problem is the people that are in the hospitals now getting help or maybe on ventilators, they are the 20, 30, and 40-year-old people that were not vaccinated. Wow. And what happens with the new beta strain or the lambda strain, I'm sorry, the Delta variant. Delta, right, or the lambda variants, which is it's hard to detect. Right. We find that the kids or the younger kids that have a good immune system are bringing it home to their older young people, and the people that are in the hospital are the ones that are going, wow, I should have got the shot. 20 or 30, yeah. And that's thinking at the beginning that they have the strong immune system. Yeah, exactly. And the 40-year-olds too. You know, and you know, it's still a freedom of choice. Freedom of choice. We know, but I think my recommendation is that if your doctor supports it, I would definitely get the shot. Và thưa quý vị, một thông tin mà thị trưởng David Shover vừa mới gửi đến cho quý vị đó là quý vị biết là cái số lượng người hiện nay đang nhập viện ICU, thưa quý vị, vì bệnh COVID-19 toàn là lứa tuổi từ 20 đến 30. Nghĩa là sao? Đây là những thanh thiếu niên, thưa quý vị. Nghĩ rằng những cái thanh thiếu niên này trong cái đợt đầu tiên trong COVID-19 đó không muốn chích ngừa vì lý do vì sao? Tại vì những thanh thiếu niên này nghĩ rằng là chích ngừa tại vì vẫn còn trẻ cho nên cái hệ thống miễn dịch còn mạnh cho nên không chích ngừa. Nhưng mà hỡi ơi, thưa quý vị, cho đến ngày hôm nay với cái sự lây lan của COVID-19 cũng như là Delta variant, số lượng người thưa quý vị nhập viện vì COVID-19 lên 80% là thanh thiếu niên từ 20 đến 30 tuổi. Cho nên David Shover cũng như là hệ thống đài truyền hình Phước Đồng Phân TV khuyến khích quý vị nào chưa chích ngừa hãy nên đến chích ngừa càng sớm càng tốt để chúng ta không những bảo vệ cho cá nhân mà cho bảo vệ cho tất cả những người xung quanh của chúng ta. So we must vaccinate it not only to protect yourself but to protect people around you. Exactly. And I think the other thing that I see so many people doing is wearing masks. Wearing masks. Yes. You know, there's a lot of controversy whether they're good, bad. But, you know, if it's something that would work, then it may be a little inconvenient. But I say if you get a large group, why not? Always wear a mask. Right? Yeah, wear a mask. Và luôn luôn hãy đeo khẩu trang, thưa quý vị. Khi quý vị bước vào một nơi mà có đông người, cho nên đây là một cái ý thức cá nhân, cho nên quý vị cần phải đeo khẩu trang, thưa quý vị. Nhất là với cái sự lây lan rất nhanh và rất mạnh của Delta variant COVID-19. Thank you so much for those advice, David. I know one of the topics that I would like to talk to you about is homelessness. What about the city of Stanton? What are the measures that you have for the homelessness? Yeah, the city of Stanton had a very bad homeless problem. Wow. We had over almost 400 camped on our streets and sidewalks, parks, and private property. Right. And within 3 months, we were able to relocate all of them. And we did that. Where to? Well, we had a couple of options. Mostly we were able to work with the North Spa, and we were able to get them in our shelter in the cities of Fullerton and the cities of Placentia, Right? And Buena Park. Okay. So within 3 months, you have actually relocated those, people in those 400 camps in Stanton to Fullerton and Placentia. Right. Well, we did a couple of other things which were great too, which is that we participated in the state and home key program, where we provided some housing for people that were elderly, that were susceptible to the COVID virus. Right. And then what we did is we took those home keys and turned them into house key. Wow. To where now they are permanent supportive housing for those people. Right. So that helped get people off the streets and a place to live. And it's not negatively impact our city at all. Right. You know, people have this idea, it's going to be just like a soup kitchen and, it'll be uncontrolled. It's been great for not only keeping our streets safe,
for the people that were there, Right. protecting them against the pandemic, but also getting these folks the help they needed. Right, and of course, all of these homeless people have been vaccinated, of course, A majority of the ones that go in, the ones on the street, to the shelters. we were able to offer that, Right. but the ones going into the shelters definitely got vaccinated. Right. Và thưa quý vị, một trong những cái vấn đề mà có thể nói là của tất cả các thành phố đều có, đó là những người vô gia cư, thưa quý vị. Thì hiện nay, thưa quý vị, ngay tại thành phố Stanton có khoảng chừng 400 nơi, thưa quý vị, một cái là cái camp, nghĩa là 400 nơi ở khắp thành phố Stanton là những người vô gia cư. Thì thị trưởng David Shover, thưa quý vị, rất là quan tâm đến những người này, tại vì người ta không có nơi nào để mà cư trú, cũng như là không có cái khả năng để mà lo cho cá nhân của mình. Thì ông ta trong vòng 3 tháng, thưa quý vị, đã rời đi, cũng như là đã move đi tất cả những người vô gia cư của 400 nơi ngay tại thành phố Stanton để mà vào trong những cái nơi shelter tại thành phố Placentia cũng như là Fullerton. Thì quý vị biết rằng là khi mà mình vào được những cái nơi đó, thưa quý vị, thứ nhất là bảo vệ cho những người vô gia cư không bị lây nhiễm Covid-19, cũng như là bảo vệ sự an toàn cho thành phố, thưa quý vị. Và tất cả những người vô gia cư này đều được chích ngừa. Riêng đối với những người vô gia cư vẫn còn ở bên ngoài đường, thưa quý vị, tại vì cái vấn đề là đây là cái sự lựa chọn cá nhân và có rất nhiều người không muốn vào trong những nơi shelter. Nhưng thị trưởng David Shover vẫn muốn và tìm cách để làm sao cho tất cả những người vô gia cư hiện nay vẫn đang có ở ngoài đường, sinh sống ngoài đường, vẫn được chích ngừa Covid-19 để tránh đi cái sự lây lan không những cho cá nhân mà cho tất cả các cư dân ở trong thành phố Stanton cũng như là tại Orange County. Thank you so much for those precision, especially for the homeless people. Thank you very much for doing that. I think our show has come to an end now. It's so fast. But before ending the show today, Mayor David Shover, would you like to say something to our viewers before ending the show for today? Yeah, I think it's important that we as citizens take a look at, even though we're not affected directly sometimes, wildfires, water usage, taking a look at the homeless situation in your community, and then also anything related to public safety. I think supporting our police, supporting our firefighters, and our first responders right now is going to be very crucial. Right. Cảm ơn, thank you very much, Mayor, for being on the show today. Và trước khi chia tay với quý khán thính giả, thị trưởng David Shover gửi cái lời nhắn đến cho tất cả quý vị đang theo dõi chương trình. Mặc dù là chúng ta không trực tiếp liên quan đến với những cái vấn đề trong xã hội cũng như là trong thành phố của chúng ta, nhưng chúng ta cũng phải nên có một cái đóng góp nào đó, thưa quý vị, đến với những nơi chẳng hạn như là những người firefighter, những người cứu hỏa cho cảnh sát, thưa quý vị, vì cũng hoặc là những người gọi là first responder, tức như là bệnh viện, bác sĩ, y tá, thưa quý vị nên đóng góp một phần nào đó gián tiếp, thưa quý vị, để ủng hộ cho những người này và những cái bộ phận này để người ta cũng tiếp tục bảo vệ cho chúng ta ngay tại thành phố của chúng ta. Và đó là cái lời chia sẻ của thị trưởng David Shover. Trước khi chia tay với quý vị, tôi nghĩ một lần nữa cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Người dân muốn biết cùng với thành phố Stanton ngày hôm nay cùng với thị trưởng David Shover, và kính hẹn quý vị vào những chương trình kế tiếp. Tổ hợp luật sư London & Lee, luật sư Robert London, nguyên chánh án tòa thượng thẩm Los Angeles, trên 43 năm kinh nghiệm, từng thắng nhiều vụ tai nạn xe cộ lên đến hàng triệu Mỹ Kim. My name is Jimmy Akabaugh, and I am here today to let you know that the office of London & Lee were very tremendous. I was in an accident